Thật ra các bạn không biết thôi, nhưng mà đây là hình ảnh mà mình luôn hướng đến các bạn không? Hình ảnh sang chảnh, một hình ảnh là một cái cô chủ nhà chứ không phải là cái hình ảnh chỉ bày trên mạng đâu. Đó chỉ là những cách khác thôi các bạn ạ. Có mèo đúng không chị? Đúng rồi. Em bận rộn lắm. Ủa ai vậy? Ủa chị là Quỳnh Anh xin đúng không chị? Em. Không em gọi tấm mèo. Ủa nhà này nhà chị hả? Nhà chị. Thôi để em đi lấy mấy mèo chị. Từ từ em ơi, từ từ em, chị bảo chị thấy là bây giờ em đi chăm mèo mà em ăn mặc như thế này chị thấy là nó không phù hợp. Không, này phù hợp với chị. Đồ này là đồ em lấy từ 600 mèo luôn á. Không, nhưng mà chị thấy là đối với chị là nó không phù hợp. Thì bây giờ chị thấy quần áo không phù hợp nên là chị sẽ mix cho em 3 bộ đồ để em có thể tắm cho phù hợp. Tắm cho con mèo của chị. Ok. Nào bây giờ bắt đầu nhá. 1, 2, 3. Nghiêng qua bên. Cái này có thực sự là bạn biết không hay nó như vậy hả? Nó như vậy á. Không, nhưng mà cái bộ này tôi thấy quen nè, cái bộ này tôi thấy quen thì rồi. Đây, tôi xin lỗi. Đây, để bạn thấy nhìn đây để bạn hiểu nhá. Đó, 3 bộ. 1, 2, 3. Đấy. Thì bây giờ bộ đầu tiên, bộ này sẽ chính là tôi sẽ cho bạn thành một fashionista yêu màu hồng. Tại vì mình thấy là Mixi hay để tóc hồng thì mình sẽ cho là một cô gái sành điệu hàng hiệu yêu màu hồng luôn. Ê, nhưng mà mấy đồ này là đồ Quỳnh Anh luôn hả? Đồ của tôi á bạn. Đấy. Tiếp bộ thứ hai, nếu bạn chơi game, một cái game gì đấy thì cái hình tượng của bạn trong game đến thì sẽ như thế này. Như thế này. Đấy. Là bạn tưởng tượng ra hay bạn coi tôi rồi bạn mới tưởng tượng ra? Tôi tưởng tượng ra. Trong cái suy nghĩ của tôi. Ý là nếu bạn chơi game bạn sẽ mặc bộ này. Là bạn có bộ này bạn thấy hợp các bạn nhét vô. Cay ý Kim. Đấy. Và bộ thứ ba, tôi sẽ cho bạn biến thành một cô gái đằm thắm. Đằm thắm, không hở hang nha. Mixi bảo là Mixi rất sợ hở hang nên là mình sẽ chỉ cho Mixi mặc váy bó thôi chứ không hở gì hết. Thì nói chung là tôi định cho bạn mặc cái váy này là bó. Nhưng mà nếu mà bạn bạn ngại ấy, thì tôi sẽ chuẩn bị sẵn cho bạn một cái coat như này để bạn vừa tăng cái độ mà nó quyền lực mà nó cũng không bị quá là lộ liễu. Không bị già đó nha. Không già, mà yên tâm, không thể già được. Cái mặt là tóc hồng mà không thể già được với cái tóc hồng của bạn. Hay bị già đó. Yên tâm. Đấy. Bạn tin tôi không? Bạn tin nha. Tin chị. Tin. Đây là những bộ đồ tắm mèo của bạn á. Đấy, bây giờ bắt đầu đến fashionista màu hồng nhá. Ok. Này thấy cũng hợp. Nói chung là nếu như mà có mặt thì, nhưng mà về chiều cao thì mình nghĩ tôi có một đôi bút 20 phân cho bạn. Bạn yên tâm. Dữ vậy. Rồi giờ đi thay đồ nha. Thay đồ nha. Wow. Thấy là tôi hơi bị lùn không ta? Đây bạn, tôi đã sắm cho bạn một đôi bút không hề thấp một chút nào. Trước sau nó không bị. Đây là đầu tiên mà mình mang giày cao như thế này đấy. Thật luôn? Không thích á. Nhưng mà lâu lâu thỉnh thoảng chụp hình chụp hết thì gọi là đứng lại cho xem nào. Wow. Trời ơi, chứ có mát không bạn? Rồi. Được á. Để con này bé nó làm ăn sao này chứ nghe. Ui da, chị nói là làm cho nhiều người lắm đó. Em xem bỏ cái cặp kính của chị ra. Ôi, đau quá nhỉ. Chị chưa làm cái gì luôn á chị. Mà cái màu hồng này lúc mà nó phai ra trông bẩn lắm nha. Không cậu. Không, ý bảo là nếu mà nó phai ra nữa, cái màu này nó vẫn chấp nhận được, nhưng mà ý là nó phai ra nữa ấy. Đấy. Bình thường mình có phải gọi là nó có quy tắc gì không? Hay là mình thấy sao hợp mắt mình thôi là được? Nó cũng hợp mắt nhưng mà cũng có một chút gọi là quy tắc nho nhỏ. Không biết tôi nha, ví dụ nếu mà mặc nguyên tóc hồng, nói chứ tôi hay mặc kiểu nguyên set hồng từ đầu hồng đến cuối, nhưng mà nhiều khi hồng quá nó sẽ bị hơi ngộp ấy. Thì mình sẽ phải mix match trên, ví dụ giày mình sẽ giày trắng chẳng hạn, hoặc túi nó thêm tí vàng để cho nó kiểu đỡ bị hồng quá. Với cái hồng này của mình cũng là kiểu hồng pastel rồi, hồng nhạt nhạt rồi thì nó cũng đỡ. Chứ như một cái hồng rực lên thì nó cũng hơi hồng gắn sen đấy, đúng rồi. Được ha. Được đấy bạn ơi. Bạn đứng lại tôi cần. Ôi trời. Ôi sao nhìn giống mình quá vậy ta. Đấy nó cổ tóc thấy hơi giống rồi đó. Được á. Ôi. Tôi thấy mấy hôm bữa đi quay có chị có Hoa hậu Khánh Dân đó, chị đi là phải. Không bạn không cần. Đừng. Đấy là Hoa hậu, mình khác ở điệu quá. Ủa bé ơi. Chị thấy bé nó chấm nhiệt tình ghê á.
Đó là mình cái cúp chứ không có làm bánh nha. Để kêu mới thích làm bánh đúng không? Ok. Cái này là cái giày đá bền. Cái bền. Cái đôi giày này, đôi giày chị đi đá banh đó. Cao thế là chị ca thật sự đi rồi như thế này. Cái này giống chủ cho ngôi nhà này chưa? Rất là hợp luôn. Không, nhưng mà anh thấy hợp không? Hợp. Mà dài quá. Dài như vậy, cái thứ này là chịu quá. Được mà, hợp mà. Anh kêu dài quá, ý là bị lục á. Cap. Chị Tắm Mèo, chị thấy sao về cái bộ outfit của em tặng chị ngày hôm nay? À không, em không tặng, em xin lỗi em nhớ. Em đưa cho chị mượn ngày hôm nay. Thì ra là bé nói đúng đó, thì ra là những cái bộ đồ á mình mặc cho người á là mình cảm giác nó khác liền à. Mà nhớ hôm nay chị qua Tắm Mèo mà giờ tự nhiên chị thành chủ nhà rồi. Nhưng mà thì ra đúng là khi mà mình mặc đồ khác á thì mình sẽ cảm giác là con người mình nó khác á. Các bạn nãy mình mặc cái bộ đồ phèn phèn kia thì nó khác. Nhưng bây giờ cái đây là cái hình, thực ra các bạn không biết thôi, nhưng mà đây là hình ảnh mà mình luôn muốn hướng đến, các bạn không? Hình ảnh sang chảnh, hình ảnh là một cái cô chủ nhà trong một căn nhà rất là đẹp đẽ fancy đó, nằm ra rồi mình tận hưởng ngôi nhà mình đó, thì cái hình ảnh mình luôn hướng đến chứ không phải là cái hình ảnh bị bậy trên mạng đó. Đó chỉ là nhân cách khác thôi các bạn ạ. Ngày hôm nay ở kênh của Quỳnh Anh xin các bạn được thấy một cái nhân cách mới của mình, nhân cách thực thụ của mình. Các bạn hãy giờ tôi sẽ rút lại để nói tôi rất cảm ơn các bạn đã kêu Quỳnh Anh gọi là mít đồ cho tôi. Bây giờ sau ngày hôm nay tôi đổi tên Mít Thi thành mít đồ đó. Mít đồ mà. Bây giờ đi bộ 2. Bộ 2 nha, bộ 2 là một cái nhân cách hoàn toàn khác nha. Ủa nữa hả? Chuẩn bị chưa? Được ok. đó. Đây là nhân cách cô chủ nhà nha. Xin mời. Trời ơi. Eo ơi. Gọi lại cái này được không? Ok, eo ót như thế này mà tại sao lại cứ xấu hổ về cái kéo dùm cái sau lưng. Đây. Kéo lên hết. Ôi các bạn ơi, mình thấy là Missy mặc những bộ váy bó như này mình thấy rất là đẹp nha. Ôi không cần phải áo khoác luôn cũng được. Đẹp mà, áo không nào lúc không đấy. Tí nữa, cái áo khoác này thì kiểu lúc thì mình sẽ mặc hơn lúc mình bỏ ra cũng được. Nhưng mà cho mặc thử này. Đừng ngại mọi người, mình thấy mặc như vậy nó cứ kiểu bị tôi nhá, đi bút đen nữa, bút đen nữa. Nhưng mà đôi này hóa ra nó không tăng chiều cao hả? Không, tăng được rồi xong bắt đầu quen thói đúng không? Không, đôi này nhưng mà nhìn nó vẫn ok mà. Đấy. Đôi này mình có nên độ thêm mấy phân nữa không vậy? Ôi sắc. Đây, bạn ra đây tôi chỉnh thêm cái mái tóc cho bạn nào. Được, con liệu đàn nhìn được thèm giỏm dãi. Đây bạn đeo thử cái kính tôi xem. Đây 3 kính đấy, bạn đeo cái nào hợp mặt bạn nhất. Ôi được luôn. Tiên ơi, Tiên. Được không? Được không chị? Trời. Bé Tiên ơi, đặt xe nhanh đi, hôm nay chị có nhiều cuộc họp lắm. Nói chung là phong cách này là phong cách mà Linh Lục Đàm rất là hay mặc, mà mình nghĩ là cũng hợp với mình. Hợp chứ cũng bình thường. Nói chung là các bạn bị mê hoặc bởi Linh thôi, tại chẳng qua là mình không có thử đúng không? Nên bình thường là các bạn thấy không? Rất là sexy. Bây giờ sexy kiểu quyến rũ phải không? Chẳng qua là mình bữa giờ mình theo cái phong cách nam tính, nó nam tính thôi, nó phèn thôi. Chứ mặc cái này rất hợp đúng không? Tự nhiên mặc cái này ra kia diễn. Bé kia nó mất ói kìa, mất dạy thiệt chứ. Nhưng ra Missy ra diễn như là kiểu đây là phong cách của chính mình vậy. Trông rất là, đây là phong cách của
tôi mà là nó là thể hiện phong cách của tôi. Mấy cái gì nó lộn rồi. Ok. Biết sao không? Đó là mình thích những phong cách như này, nhưng mà mình sợ các bạn không quen với sự giàu sang của mình. Các bạn nghĩ là mình là giàu chảnh rồi không? Nhưng mà mặc chơi rất hợp đúng không mọi người? Mọi người hãy comment thật nhiều và để cho Missy thay đổi. Okay. Không, nhưng mà thiệt ra đó là chỉ có Winashin mới nhìn ra được phong cách này của mình thôi, chứ bữa giờ đâu có ai kêu mình mặc đồ như vậy đâu. Toàn kêu thôi chị thích mặc gì chị mặc đi, cái xong mặc vậy đó. Vậy đó. Ok, bộ cuối nhá, bộ cuối là một bùng lổ cho phong cách đây. Bùng lổ đó. Ở đâu tưởng bộ cuối mới là bộ kiểu match chứ, tại vì bộ đấy nó kiểu hơi game mà. Bộ này chắc là sẽ hợp với tính cách của bạn. Đấy hợp với tính cách. Hợp nhá. Trời. Trông được đấy. Cái này mình để như này hay mình bỏ vào quần? Đâu, không, mình để như này. Không, tí nữa. Đây bạn vào đây. Nhân đây mình cũng tiện giải thích cho một số bạn nào tưởng ngày xưa là mình mặc 2 quần nhá. Không hề. Đây là cái quần nó có 2 cái cạp. Đấy là một cái quần mà nó có 2 cái cạp nha. Đó. Sư tưởng bạn mặc 2 quần á. Bạn ơi, trong này có cái găng tay. Bây giờ bạn phải tí bạn đeo cái găng tay vào cho tôi. Đấy, cho nó giống thực sự là game thủ không? Không, thì game thủ không, cái này là đua xe bạn ơi. Cái này đua xe. Không, cái nhân vật game chứ không phải là game thủ, nhân vật game. 3 cái này là cùng một hãng của Hàn Quốc luôn. Ê, tôi thấy bây giờ đang hot cái búi 2 bên mà chỉ ra. Thế thì tôi búi cho bạn như thế nhá. Mà tôi có một người bạn nó kêu bạn nó làm cái tóc đó 3 tiếng đồng hồ mà không xong. Cái gì 3 tiếng không búi 2 bên thôi mà. Bởi vậy mới có chuyện để kể đó. Hôm qua đây, con Linh qua đây tôi cũng bắt được búi 2 bên. Ôi được nha, đeo kính nó hợp nhá. Xong rồi nó bảo là cuộc đời nó chưa bao giờ búi 2 bên bạn ạ. Không hiểu sao. Trời ơi, ui, chất vai á. Đeo này vào, đeo này vào. Chị chăm mèo, chị thấy sao? Dạ em nói sao chứ, hôm nay chị thấy chị qua đây chị giống như muốn làm chủ nhà rồi chứ không muốn làm cho mèo nữa rồi đó. Nhưng mà mình nghĩ đó là thực sự là ba cái phong cách nó là 3 cái phong cách. Tính ra cái này là cái mà mình nghĩ là chắc là nếu mà mặc nhất thì mình sẽ là mặc bộ này đầu tiên nè, nhưng mà 2 bộ kia thì mình cũng cái bộ đầu tiên thì còn hơi ngại đấy. Hơi ngại, hơi thì tự nhiên cảm thấy nó hơi cũng chắc đây cũng là mình cũng hợp với chính nhỉ. Đó kiểu vậy đó thì xong rồi qua đến bộ này là không cần phải chỉ gì luôn, diễn hết từ đầu đến cuối luôn. Nhiều lắm, chị bé là em này em kia. Nhưng mà nói chung là mình cũng khá là thích. Đấy, nên là bữa sau mình nghĩ là chắc là mình sẽ sang đây chơi nhiều. Không, ý là mình thân từ trước giờ mà. Thân trước giờ mà. Ý là đấy, tình bạn thấm thiết lắm. Rất lâu rồi. Đúng, nên là nhưng mà cái gì ta? Ý là bạn muốn mình kêu gọi gì nếu mà các bạn muốn mặc đồ đẹp như Winashin thì vô kênh hả hay sao? Bạn kêu gọi là các bạn like và subscribe. Thế thôi được rồi. Nhưng mà từ từ, tóm lại là bây giờ bạn thích bộ nào nhất? Bộ này. Không, bộ này thì cũng bình thường. Ý là sẽ có người sẽ tưởng tượng em mặc bộ này nhưng mà bộ thứ hai đi. Thứ hai nhá, đúng không? Bộ đi đấy, bộ đó nhìn các bạn nó cứ là nó cũng kín đáo mà nó cũng còn bộ đầu thì nó hơi bị dài. Dài. Cảm giác là nó nhưng nó sẽ hơi khó đi lại một chút. Đúng. Nhưng bộ đấy bạn mặc cũng đẹp. Nhưng mà tôi thấy biết mà chẳng lẽ bạn chê. Nhưng mà tôi thấy bộ thứ hai vẫn là đỉnh job đấy. Ok. Tụi mình hồi nãy còn tính bộ thứ hai xong phải chụp gửi cho Linh Đàm mà. để mình quay lại thêm cái mặt Linh Đàm bạn coi cái hình đó. Hôm nào bạn biết rồi đấy bạn phải kêu được qua nhà bạn. Bạn phải nhìn đi, mày nhìn đi. Mày tưởng mình mày mặc được vậy hả? Mày tưởng mình mày là Đàm Tổng hả? Nè, tao là cái giờ đó thấy chưa? Thiệt á, chẳng qua mình không có bao giờ thử thôi chứ. Được. Ok bạn, dài. Rồi đấy, kết đi. Bạn kết đi, bạn kết luôn của tôi cái. Các bạn nhớ đừng quên like và subscribe dùm cho Winashin nha. Dùng cho hả? Đúng rồi. Lại. Các bạn nhớ đừng quên like và subscribe dùm Cũng được. Các bạn nhớ đừng quên like và subscribe kênh Winashin nha. Ok, còn bây giờ thì bye bye.